Rạn san hô thường được ví như những khu rừng nhiệt đới của biển cả. Chúng là những hệ sinh thái dưới nước sôi động, tràn đầy sức sống và màu sắc. Mặc dù chỉ chiếm chưa đến 1% diện tích đáy biển, nhưng chúng là nơi cư trú của khoảng 25% tổng số các loài sinh vật biển. Các rạn san hô được xây dựng bởi những cái động vật nhỏ bé gọi là polyp san hô. Những polyp này tiết ra canxi carbonate tạo thành bộ xương cung của chúng. Theo thời gian, bộ xương của chúng tích tụ lại, tạo nên những cái cấu trúc phức tạp mà chúng ta gọi là rắn san hô. Rắn san hô không chỉ đẹp, chúng còn rất cần thiết. Chúng cung cấp thực phẩm và sinh kế cho hàng triệu người trên toàn thế giới. Chúng cũng bảo vệ bờ biển khỏi bão tố và xói mòn. Tuy nhiên, những thành phố dưới nước này đang phải đối mặt với một mối đe dọa chưa từng có: biến đổi khí hậu. Biến đổi khí hậu giống như một cơn sốt đối với đại dương và cũng giống như chúng ta. Đại dương sẽ gặp rắc rối khi nhiệt độ của nó tăng lên. Rắn san hô rất nhạy cảm với sự thay đổi nhiệt độ nước. Ngay cả một cái sự gia tăng nhỏ cũng có thể gây hại cho chúng. Khi nước trở nên quá ấm, tạo cộng sinh sống bên trong polyp san hô, cung cấp thức ăn và màu sắc cho chúng sẽ bị đẩy ra ngoài. Quá trình này được gọi là tây trắng san hô, khiến cho san hô chuyển sang màu trắng và dễ bị tổn thương. San hô bị tây trắng không chết ngay lập tức, nhưng nó đang bị bỏ đói và dễ mắc bệnh hơn. Nếu nhiệt độ nước không giảm xuống đủ nhanh, san hô bị tây trắng cuối cùng sẽ chết. Hãy tưởng tượng một thành phố đột nhiên mất đi nguồn cung cấp thực phẩm và năng lượng. Đó là những gì xảy ra với một cái rạn san hô trong một cái sự kiện tẩy trắng. Thật không may, những cái sự kiện tẩy trắng này đang ngày càng trở nên thường xuyên và nghiêm trọng hơn do biến đổi khí hậu. Đại dương hấp thụ hơn 90% lượng nhiệt dư thừa bị giữ lại bởi khí nhà kính. Điều này đã dẫn đến sự gia tăng đều đặn nhiệt độ đại dương trong thế kỷ qua, gây áp lực rất lớn lên các rạn san hô trên toàn thế giới. Hậu quả của việc mất đi các rạn san hô là rất nghiêm trọng. Đối với sinh vật biển, nó giống như mất đi nhà cửa và siêu thị của chúng, cá mất nơi trú ẩn và bãi đề, trong khi các sinh vật khác mất nguồn thức ăn. Điều này phá vỡ toàn bộ chuỗi thức ăn, ảnh hưởng đến sức khỏe và sự phong phú của các loài sinh vật biển phụ thuộc vào rạn san hô. Đối với con người, mặt rạn san hô đồng nghĩa với mất đi nguồn cung cấp thực phẩm và thu nhập quan trọng. Hàng triệu người sống dựa vào rạn san hô để đánh bắt cá và du lịch. Sự sụp đổ của các hệ sinh thái này sẽ tàn phá các cộng đồng ven biển, dẫn đến khó khăn kinh tế và mất an ninh lương thực. Hơn nữa, rạn san hô còn là lá chắn bảo vệ bờ biển thiết yếu. Chúng đóng vai trò như những rào cản tự nhiên, giảm tác động của sóng biển và bão tố đối với bờ biển. Nếu không có chúng, các cộng đồng ven biển sẽ dễ bị xói mòn, lụt lội và các lực lượng phá hủy của thiên nhiên hơn. Mặt rạn san hô sẽ làm trầm trọng thêm tác động của biến đổi khí hậu, đe dọa đến tính mạng và sinh kế của con người. Phần bồn vệ sinh của biển cả. Vì sao rạn san hô lại quan trọng? Bảo vệ rạn san hô không chỉ là bảo tồn vẻ đẹp của chúng, mà còn là bảo vệ sức khỏe của hành tinh của chúng ta và đảm bảo hạnh phúc cho các thế hệ tương lai. Các hệ sinh thái dưới nước này đóng một vai trò quan trọng trong việc duy trì sự cân bằng của sinh vật biển, hỗ trợ các cộng đồng ven biển và bảo vệ hành tinh của chúng ta khỏi những tác động xấu nhất của biến đổi khí hậu. Chúng ta phải nhớ rằng chúng ta là một phần của mạng lưới sự sống interconnected này. Những gì xảy ra với đại dương đều ảnh hưởng đến tất cả chúng ta. Bằng cách bảo vệ rạn san hô, chúng ta đang bảo vệ chính mình, hành tinh của chúng ta và tương lai chung của chúng ta. Tất cả chúng ta đều có thể tạo ra sự khác biệt trong cuộc chiến cứu lấy rạn san hô. Mọi hành động, dù nhỏ bé đến đâu, đều có thể góp phần tạo nên một giải pháp lớn hơn. Bằng cách giảm lượng khí thải carbon, hỗ trợ các cái hoạt động đánh bắt cá bền vững và vận động cho các chính sách bảo vệ đại dương, chúng ta có thể tạo ra một tương lai tươi sáng hơn cho rạn san hô và vô số sinh vật sống phụ thuộc vào chúng. Phần 5. Một tương lai tươi sáng hơn, hy vọng cho rạn san hô. Tương lai của các rạn san hô có vẻ ảm đạm, nhưng vẫn còn hy vọng. Các nhà khoa học và cộng đồng đang làm việc không mệt mỏi để bảo vệ và phục hồi các hệ sinh thái này. Những cách tiếp cận sáng tạo như trong san hô mang đến hy vọng cho tương lai. Trong san hô bao gồm việc nuôi cây và cấy ghép các mảnh san hô vào các rắn suy thoái.
Điều này giúp xây dựng lại các cái khu vực bị hư hại và tăng độ che phủ của san hô. Những cái nỗ lực này kết hợp với hành động toàn cầu có thể giúp xoay chuyển tình thế cho các ran san hô. Bằng cách hợp tác, chúng ta có thể tạo ra một tương lai tươi sáng hơn cho các ran san hô